Trong tiếng Việt, nhờ ai đó làm việc không phải là chuyện của ngôn ngữ, mà đó là chuyện của quan hệ. Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình học tiếng Việt của Language. Mình tên là Như Ý. Hiện tại, mình đang là giáo viên tiếng Việt của Language. Ở trong tiếng Việt, bạn có thể luôn nói đúng ngữ pháp, nhưng đôi khi sẽ bị người khác đánh giá là vô duyên, thiếu tinh tế, hoặc là không biết điều. Vì vậy, người Việt thường ít khi nói thẳng là bạn giúp mình cái này đi. No. Thôi, không vòng vo nữa, chúng ta sẽ cùng nhau vào bài học nha. Trong giao tiếp tiếng Việt, nhờ có nghĩa là đặt người khác vào tình huống phải lựa chọn. Nếu như nhờ mà họ cảm giác như là đang bị ép á, thì không khí sẽ trở nên căng thẳng, mất thoải mái, cũng giống như là mất đi mối quan hệ lâu dài. Người Việt tụi mình không có tránh nhờ nha, nhưng mà tụi mình sẽ tránh làm người khác cảm thấy khó xử. Có một vài dấu hiệu ngầm, nghe là biết sẽ sắp nhờ luôn. Một vài mẫu câu ví dụ nha. Giờ bạn rảnh không? Không biết bây giờ có tiện không nè? Mình hỏi cái này hơi tế nhị xíu. Không biết bạn có thời gian để xem không? Những câu này không mang về nội dung công việc, mà thường nó sẽ chỉ có một mục đích thôi, chính là tâm lý. Tụi mình thường sẽ dùng những câu này để dò hỏi nè, hay là mở lời, hoặc cũng có thể là để cho người nghe chuẩn bị tinh thần. Nếu như đối phương trả lời có chuyện gì không? Đó chính là đèn xanh. Hay là chắc để lúc khác nha, chắc là đèn vàng rồi. Hay thôi, mình đang bận lắm. Stop, đèn đỏ luôn đó. Người Việt ít khi nói không trực tiếp, nên là nếu như bạn đang học tiếng Việt, hãy cố gắng nghe ý thôi, chứ đừng có nghe chữ thôi nha. Có một vài từ vựng như sau, bạn có thể tham khảo và sử dụng nó nè. Đầu tiên đó chính là từ giúp. Từ giúp này là một từ trung tính, sẽ thường nói với người thân hoặc là người ngang hàng. Nó sẽ hơi thô nếu như mà bạn sử dụng không đúng cách. Ví dụ như câu này nè. Giúp mình cái này. Không nha. Bạn hãy nói là giúp mình một chút được không? Siêu dễ thương luôn. Từ thứ hai là từ xem giúp. Đây là từ rất Việt Nam luôn, sẽ giảm nhẹ phần áp lực về phía đối phương, giảm đi phần trách nhiệm, không ép, thường sẽ dành cho công việc trí óc nhiều hơn. Ví dụ nè, bạn xem giúp mình phần này được không? Thứ ba, đó chính là từ hỗ trợ. Từ hỗ trợ này thường sẽ nói với cấp trên, không có ngang hàng nha. Thường sẽ dùng trong email công việc. Nó siêu trang trọng luôn, bạn hãy cẩn thận nha. Ví dụ như câu này nè. Dạ, anh chị có thể hỗ trợ em phần này được không ạ? Nghe dễ thương mà lịch sự nữa. Thứ tư, đó chính là từ làm phiền. Đây là cụm từ thể hiện được sự bất tiện. Người nghe có thể làm hoặc không tùy ý. Đây không phải là dùng để xin lỗi,
mà đây là thể hiện sự tinh tế trong giao tiếp. Giống như là câu này nè. Không biết em có thể làm phiền chị một xíu được không? Bây giờ sẽ là phần cấu trúc. Giờ việc, kiểu việc. Công thức thường gặp sẽ là thăm dò, giảm áp lực, nhờ và giảm áp lực thêm một lần nữa. Ví dụ như là câu này nè. Giờ bạn có bận không? Mình nhờ bạn xem giúp mình phần này. Không gấp đâu, bạn từ từ làm cũng được. Câu dài thì thể hiện được sự lịch sự, còn từ không gấp nhắc lại có nghĩa là dùng để giảm áp lực cho người nghe. Cũng giống như là để cho họ có đường lui. Bây giờ mình sẽ làm một phần hội thoại nhỏ thôi. Bạn vừa nghe mình nói và phân tích cùng mình nha. Chị ơi, bây giờ chị có bận không ạ? Đây là câu thăm dò và kính ngữ. Chị đang làm chút việc, em có cần gì không? Không nói bận có nghĩa là vẫn có cửa. Dạ, em đang làm báo cáo nhưng mà chưa có chắc lắm. Em nhờ chị xem giúp em một chút thì có bất tiện không ạ? Không nói thẳng yêu cầu, dùng không biết có nghĩa là đang khiêm tốn. Còn dùng có tiện không có nghĩa là đang trao quyền cho họ. Ok, để lát chị xem cho nha. Dạ, vậy khi nào chị rảnh thì chị xem giúp em nha. Em không có cần gấp đâu. Em cảm ơn chị. Nhờ xong nhưng vẫn tiếp tục giảm áp lực cho người nghe luôn đó. Good. Vậy, khi người ta không muốn giúp thì người ta từ chối kiểu như thế nào? Có một vài câu từ chối kiểu Việt Nam nè. Để xem đã. Chắc để hôm khác nha. Dạo này mình hơi nhiều việc xíu. Không có chữ không, nhưng có nghĩa là không phải bây giờ. Có một sai lầm rất lớn là nghe xong vẫn hỏi tiếp, hay là giải thích dài dòng sẽ rất là mất thiện cảm đó nha. Rồi, bây giờ mình sẽ chỉ bạn những câu rút lui theo kiểu siêu Việt Nam luôn. Ok, không sao đâu. Dạ, vậy thôi, để lúc khác cũng được. Em hỏi thử thôi à. Khi bạn biết rút lui đúng lúc thì người khác sẽ sẵn sàng giúp đỡ bạn lần sau. Cố lên, tiếng Việt không khó lắm đâu. Bây giờ là bài tập tình huống, bạn hãy thử trả lời nha. Giờ bạn rảnh không? Cũng được. Theo bạn, bạn B này có thực sự đang rảnh không? Mình cho bạn 3 đáp án nha. 1. Rảnh, nhờ ngay. 2 là cũng rảnh, nhưng mà nhờ nhẹ nhẹ thôi. Còn 3, thôi, không nên nhờ đâu, để khi khác. Hãy bình luận xuống dưới câu trả lời của bạn nha. Tiếng Việt nâng cao không chỉ là ở phần từ vựng khó, mà quan trọng là bạn có cho người ta quyền từ chối hay không. Khi bạn biết nhờ đúng cách, người ta sẽ giúp đỡ bạn vì muốn, chứ không phải là bị ép. Vậy, hãy cố gắng lên nha. Mình và Langery luôn ở đây giúp bạn. Cảm ơn các bạn đã học tiếng Việt cùng Langery. Nếu như bạn thích video này, hãy để lại cho mình một like, một subscribe cũng giống như là chia sẻ để cho bạn bè cùng nhau học tiếng Việt với Langery nha. Đừng quên hãy đón chờ những video tiếp theo trên langery.com. Cảm ơn và
Hẹn gặp lại mọi người.